chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với tựa game là Thiên Địa của VTC. Mọi chơi thử xem như nào nhé. Game Thiên Địa thì bảo game này dành cho những người nông dân, không biết nông dân như nào. Chưa thử đánh giá xem Thiên Địa của VTC thế nào. Lag vậy cứt ra mãi chưa vào được. Về đánh giá đầu tiên anh em thấy rằng lag kinh dị luôn. Rồi, đây chính là in game. Game này là game nhập file. Đồ họa này sao đồ họa trông buồn cười đấy. Cái đồ họa này giống kiểu đồ họa mấy cái game 4 nút này chưa? Rồi chơi thử. Nó giống kiểu game con trai chơi kìa. Vậy mà lag một cái nút điều khiển bé tí này không này. Ui dồi. Rồi, đánh quái. Game gì mà đồ họa chán thế. Đồ họa dùng con trai nhá. Rồi, nhiệm vụ thì đi tìm đường lâu vậy. Người ta VTC lại phát hành cái game này. Đi gần lúc mà chưa đánh nhau được anh em. Đánh nhau rồi, bắt đầu đánh nhau rồi. Đánh nhau chuối chuối. Ta sẽ đối thoại với thánh kiếm sư Vũ Hà.
Cưới luôn cá mập. Chỗ này đòi tiền vậy.
chết. Chuyện này sợ à. Sao thời trang nữa. Xong của bản rồi. Ngày hôm nay chúng ta đã chơi thử game Thiên Địa VTC cho anh em hình dung về game đây, cách chơi đồ họa như nào. Đánh giá game mình về game này thì nó ở mức bình thường, không có gì đặc sắc cả, đánh nhẹ.